Nếu một ngày bạn đi chợ ở Nhật và nhìn thấy người ta cầm trên tay một khối cá mà tưởng là một khối gỗ, thì xin chúc mừng, bạn vừa gặp katsuobushi, một trong những món ăn kỳ lạ và quan trọng bậc nhất của người Nhật. Nhìn nó bạn sẽ chẳng thấy nó ngon lành gì cả, khô, nâu sậm, gõ vào nghe cộp cộp như là một cục đá hay là một cục gỗ. Ấy vậy mà người Nhật không chỉ ăn nó mà còn xem đây là linh hồn của ẩm thực quốc gia. Thậm chí nếu không có món này, nhiều món khác ở Nhật coi như là mất đi linh hồn. Gọi là cá gỗ bởi vì nó cứng như gỗ và người ta thậm chí phải dùng bào để lấy từng chút mỏng ra và sử dụng. Câu chuyện này nghe lạ thật. Một dân tộc nổi tiếng tỉ mỉ, tinh tế, sống ngăn nắp từng mm mà lại chọn ăn một thứ trông không khác gì một thanh củi. Món này thực chất là gì? Thực chất nó là một loại cá ngừ, thịt rất chắc, phổ biến ở quanh quần đảo Nhật Bản. Nhật Bản lại là một quốc gia quanh năm ẩm ướt, khí hậu biển khiến cá nhanh hỏng. Và trăm năm trước, khi chưa có tủ lạnh, ngư dân buộc phải nghĩ ra cách giữ cá lâu mà vẫn ăn được. Thế là cái món này ra đời. Đây là một trong những phát minh ẩm thực vĩ đại bậc nhất của đất nước Nhật Bản. Công đoạn đầu tiên là mổ cá, thường thì cắt thành 4 miếng phi lê rồi đem luộc liu riu trong nhiều giờ cho đến khi thịt chín đều. Sau đó người ta mới gỡ hết xương rồi trám lại những chỗ khuyết bằng bột cá để miếng thịt phẳng phiu và đẹp đẽ. Rồi đến một công đoạn cực kỳ quan trọng, đó là hun khói liên tục trong vòng 1 tháng. Ngày nào cũng đốt lửa, thường là gỗ sồi hoặc gỗ anh đào vì khói của chúng có mùi thơm, giúp thịt cá ngấm hương nhẹ mà lại không bị khét. Sau cả tháng trời thì cá đã khô, nhưng như vậy vẫn là chưa đủ. Người Nhật sẽ đem cá ra phơi nắng rồi phun lên đó một lớp mốc đặc biệt gọi là koji, một loại mốc thần thánh mà họ dùng để làm rượu sake, làm tương miso hay là nước tương soju. Nghe mốc thì ai cũng sợ, nhưng với người Nhật, đây lại là một thứ rất hay, là bí quyết giúp cá thơm và có vị ngọt tự nhiên. Mốc koji ăn phần chất béo, giúp cá khô hơn, mùi tanh biến mất, chỉ còn lại hương khói và vị thanh ngọt đặc trưng. Sau đó cá lại được phơi nắng, nuôi mốc, phơi nắng, nuôi mốc liên tục như vậy trong nửa năm cho đến 1 năm. Khi hoàn tất, cá sẽ nhẹ khoảng 4 đến 5 lần so với ban đầu, cứng như đá, bóng như gỗ, có mùi thơm đậm đà của biển, của khói, của thời gian. Chỉ nhìn thôi, người ta cũng cảm nhận được sự tỉ mỉ đến mức ám ảnh. Từng thớ cá là kết quả của nắng, của gió, của khói và tất nhiên của thời gian là sự kiên nhẫn. Dĩ nhiên, chẳng ai lại đi cắn thẳng một khối cá như vậy cả, trừ khi muốn đánh cược cả hàm răng của mình. Vậy thì nó cứng đến mức nào? Nếu bạn muốn hình dung cụ thể katsuobushi, cá ngừ khô Nhật Bản cứng đến mức nào, thì có thể nói rằng đây là một trong những món ăn rắn chắc nhất trên thế giới, gần như đạt độ cứng của gỗ thật. Khối cá sau khi trải qua hàng tháng trời hun khói, phơi nắng, lên men, gần như là mất hoàn toàn độ ẩm. Hơn 80% nước ở trong cá đã bị rút ra ngoài. Phần thịt còn lại không còn mềm hay dai như cá khô thông thường, mà trở thành một khối protein cô đặc, rắn như gỗ, như đá. Người Nhật thường đùa rằng nếu lỡ tay ném trúng ai, có khi người kia bị bầm tím mất vài ngày. Khi cầm khối cá ở trên tay, chúng ta có cảm giác rất là chắc chắn, bề mặt trơn bóng, cứng đến mức có thể gõ cạch cạch trên mặt bàn như là một miếng gỗ. Một số đầu bếp còn nói vui rằng nếu làm rơi xuống sàn gạch, âm thanh vang lên chẳng khác gì rơi một cục gỗ. Đến mức nếu bạn dùng dao thường để cắt cá, lưỡi dao có thể sứt mẻ, và điều này là thật, đã được nhiều nhà sản xuất xác nhận. Vì vậy người Nhật mới phát minh ra riêng một dụng cụ được gọi là kezuriki, một chiếc hộp gỗ có lưỡi dao thép siêu sắc chỉ để bào món cá này. Nhờ độ cứng ấy, món này mới giữ được hàng tháng, thậm chí là hàng năm mà không hỏng. Cấu trúc của nó đặc quánh như gỗ khô, không còn chỗ cho vi khuẩn hay là ẩm mốc xâm nhập. Thực tế, các nhà khoa học Nhật Bản từng mô tả rằng độ cứng của nó có thể ví như gỗ sồi khô hoặc thậm chí là bằng đá thạch anh. Vì các sợi cơ trong cá sau quá trình hun khói và lên men đã bị ép chặt, kết tinh thành dạng protein rắn. Và cũng cứng như vậy nên người Nhật buộc phải ăn bằng cách bào, giống như là bào gỗ. Dụng cụ đặc biệt của họ trông như một chiếc hộp gỗ mộc mạc, nhưng bên trên có gắn một lưỡi dao thép cực bén, bén đến mức chỉ cần chạm nhẹ cũng có thể rạch giấy. Cấu tạo của dụng cụ này cũng rất thú vị, bên trên là khe bào, bên dưới là một ngăn kéo nhỏ để hứng những cái phần được bào ra, giống hệt như là hộc kéo của bàn học ngày xưa. Người Nhật thường sẽ đặt khối cá khô lên miệng dao rồi kéo qua kéo lại cho đều tay, giống như đang bào gỗ thật. Và họ bào cá y hệt là bào gỗ, tiếng xoạt xoạt vang lên nghe rất đặc trưng. Khẽ khàng nhưng mà dứt khoát, đó là âm thanh của sự kiên nhẫn. Mỗi lần bào, từ khối cá khô cứng như đá ấy bay ra những dải mỏng nhẹ như mây, có màu hồng phớt phớt, trong suốt và mềm mại, giống như chúng ta gọt bút chì. Nhìn những lát cá xoáy nhẹ trong không khí, người ta cảm giác như cả biển khơi Nhật Bản đang tan ra trong nắng sớm. Các đầu bếp Nhật thường nói rằng
Chúng tôi không ăn cá, chúng tôi ăn gió của biển, bởi vì lát cá nó mỏng đến mức gió cũng khiến cho lát cá chuyển động và bay đi mất. Đặt chúng lên một đĩa nóng, hơi nước vừa bốc lên làm dăm cá lập tức lượn lờ uốn mình nhảy múa, trông như là có linh hồn. Đó là lý do vì sao du khách lần đầu tiên nhìn thấy cảnh này ở Nhật đều rất ngạc nhiên. Người ta tưởng rằng đây là cái con gì mỏng mỏng mà còn sống. Thật ra thì không phải là cá sống, mà chỉ là cá khô quá mỏng, gặp hơi nóng thì co lại và lay động như có phép thuật. Đằng sau cảnh tượng ấy đúng là một nghệ thuật, giống như cái cách mà người Nhật Bản vẫn thường biến nhiều thứ trở thành nghệ thuật. Một lát cá bào mỏng như vậy phải đạt độ chuẩn, mỏng vừa đủ để tan trong miệng nhưng vẫn giữ được vị khói, mỏng đến mức ánh sáng có thể xuyên qua, mỏng mà không rách, thơm mà không cháy. Tất cả phụ thuộc vào tay nghề của người bào. Chỉ một cú bào quá mạnh tay, lớp cá sẽ vụn nát, quá nhẹ thì lại không đủ mọng. Vì thế nên ở Nhật Bản, những người đầu bếp mà bào cá giỏi cũng được tôn trọng chẳng kém gì những người làm sushi. Cứ mỗi sáng trong những căn bếp truyền thống, âm thanh xoạt xoạt lại vang lên. Từ khối cá cứng như đá qua bàn tay con người đã hóa thành thứ mỏng manh như hơi thở, mang trọn hương vị biển Nhật Bản và cũng mang theo cả tinh thần của người Nhật, tỉ mỉ, kiên nhẫn và tìm cái đẹp trong từng chi tiết nhỏ nhất. Nếu bạn từng ăn súp miso, mì udon, mì soba hay là trứng hấp thì có lẽ bạn đã từng nếm thử một phần mỏng của cá rồi đấy, dù bạn không biết. Cái vị ấy người Nhật gọi là umami, tức là vị ngon thứ 5 của thế giới. Không chua, không mặn, không ngọt, không cay mà là cảm giác đậm đà từ tự nhiên. Nhưng ít ai biết được rằng ngày xưa cái món này chỉ là món ăn của dân nghèo, một cách để giữ cá lâu hơn, ăn quanh năm mà không hỏng. Nhưng càng về sau, người Nhật càng phát hiện ra hương vị tuyệt vời của nó. Và từ đó nó trở thành nguyên liệu không thể thiếu trong mọi căn bếp. Từ đầu thế kỷ 20 đã có những cửa hàng ở Tokyo bán món này bào sẵn và đóng túi giúp người dân sử dụng tiện lợi hơn. Còn ngày nay, ở một số vùng, người ta vẫn giữ cách làm thủ công truyền thống suốt hàng trăm năm. Những người thợ ở đó mỗi sáng đều nhóm lửa, mỗi chiều lại phơi cá như một nghi thức. Công việc lặp đi lặp lại, vất vả, tốn công, nhưng với họ, đó là nghề và đó là niềm tự hào. Vì mỗi khối cá gỗ là kết tinh của lao động, của kiên nhẫn và của truyền thống. Khi người Nhật nói ăn món này, họ không chỉ ăn cá, họ ăn cả thời gian, ăn cả sự kiên nhẫn, ăn cả sự tôn trọng thiên nhiên. Đó là lý do dù thế giới có hiện đại đến đâu, dù robot nấu ăn có xuất hiện tại Nhật Bản, thì món cá bào vẫn được giữ nguyên cách làm thủ công suốt hàng trăm năm. Nhưng đáng tiếc, ngày nay không còn nhiều nơi ở Nhật Bản làm nó theo kiểu truyền thống nữa. Một khối cá khô loại thượng hạng có thể giá lên đến hàng trăm đô. Chính phủ Nhật Bản còn đề nghị UNESCO công nhận món này là di sản văn hóa phi vật thể, ngang hàng với trà đạo hay là nghệ thuật làm kiếm katana. Đó không chỉ là niềm tự hào trong gian bếp Nhật Bản, mà đó là niềm tự hào văn hóa. Với người Nhật, đây không chỉ là món ăn, mà câu chuyện về sự kiên trì, về tinh thần cầu toàn và về việc tìm thấy cái đẹp trong cái cũ kỹ và giản dị, đúng như tinh thần của Nhật Bản hay quảng cáo mọi thứ. Giờ thì có lẽ bạn đã hiểu vì sao người Nhật lại ăn cá gỗ rồi. Họ không chỉ ăn một món ăn mà ăn cả một triết lý sống. Một miếng cá cứng như đá, qua nắng, gió, mốc và khói đã trở thành biểu tượng của sự nhẫn nại và tinh tế. Mỗi lát cá mỏng rắc lên bánh, mỗi bát súp thơm lừng không chỉ có vị cá mà còn có hơi của biển cả, của thời gian và của tâm hồn Nhật Bản. Nhưng người Nhật vẫn thường hay nói, người khác ăn cá, còn chúng tôi ăn thời gian. Và có lẽ chính điều đó đã làm nên tinh thần Nhật Bản, tỉ mỉ, kiên nhẫn, luôn tìm cái đẹp trong những điều nhỏ bé nhất. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.